Xin chào tất cả các bạn, thì hôm nay mình sẽ làm slime phát quang nha. Chúng ta cần một chén nước, một cái đồ đựng, bột phát quang nha, keo, slime, ít kim dịch rơi miệng, màu, kim tuyến và đồ hút tăm nữa nha. Thì bây giờ mình sẽ làm nhanh nha. Đầu tiên chúng ta sẽ đổ keo vào. Đây, mình sẽ đổ keo vào đó. Sau đó mình sẽ đông nước nha. Mình lấy cái hộp như thế này. Đây, mình sẽ đông cái nắp đây nè các bạn. Mình sẽ đông 4 nắp. 1 2 3 4 rồi. Sau đó mình sẽ cho bột phát quang vào nha. Chúng ta cho cẩn thận vào. Đó, mình sẽ đóng nắp lại nha. Cho cái bột này thì chúng ta phải nhẹ nhàng nha, không thôi là trúng mắt. Cẩn thận, trúng mắt là rất là nguy hiểm. Mình khóc đều lên nha, để cho slime nó sáng đều. Cho một xí, sử dụng cái đây. Mình cút cho nó tan ra nha. Đây. Rồi, mình thấy nó tan, sau đó mình sẽ cho màu vào đây nha. Mình cho màu xanh để cho nó sáng hơn. Sẽ khúc lên. Đây các bạn. Thì bây giờ là canh chua cho nên là ít người nói nha. Mình rất là yên tĩnh. Rồi, mình sẽ cho kim tuyến vào cho đẹp. Đây. Các bạn thấy nó hơi mờ đúng không? Thông cảm nha. Không biết mình có nói tiếng to lên chưa? Đây, bây giờ mình sẽ trộn lên nha. Mình dùng cái muỗng đây. Trộn cho kim tuyến đều ra. Đây các bạn. Các bạn không thấy nó bị hơi mờ. Bây giờ mình sẽ trộn cái này lên và đổ thẳng vào đây luôn nha. Rồi, mình sẽ đổ như nước này vào nha. Trong đây có bột phát quang. Rồi. Trộn lên nha. Trộn đều lên cho kia nó tan lên nha các bạn. Hơi tối. Đây các bạn. Được rồi, bây giờ mình sẽ cho dung dịch rơi miệng vào nha. Đầu tiên mình cho vài giọt vào, sau đó mình sẽ trộn đều lên. Lúc đầu là mình bỏ cho nó chưa có tan ra, cho nên là nó ít dính như các bạn. Mình cho lúc sau thì nó mới dính. Đây, nó đã dính lên hình cục rồi này. Nếu mà ai mua bộ kit làm slime phát quang á, thì khoảng 30 một bộ nha. Tại vì bộ phát quang rất là mắc. Một hộp chút xíu thôi đã 12.000 rồi nha các bạn. Cho nên là nếu ai mua á, thì mình sẽ xớt cái bột đó ra. Mình sẽ bỏ vô cái bộ kit làm slime luôn. Là 20 nha.
Đây mình đang hút lên, sẽ cho thêm vào bột nữa. Đây các bạn. Thì thường thường mình làm canh tối, nhưng bữa nay thì mình làm canh trưa nha. Tại vì canh trưa nhà mình ít có người, cho nên là mình làm canh trưa. Mình trộn bằng tay luôn nha các bạn. Cái slime đây các bạn. Thì tuy nó cứng nè, tuy nó cứng như thế này, nhưng mà nếu chúng ta mà chịu khó kiếm như thế này nó sẽ mềm. Còn nếu ai mà muốn cho nó muốn ấy ra thì các bạn cho nước vào nha. Rồi bỏ cục slime vô trộn lên thì nó sẽ dẻo ra. Nhưng mà chúng ta không nên bỏ số lượng nước nhiều hơn slime, mình bỏ ít thôi, mình trộn từ từ nha các bạn. Nó hút vô cục slime thì slime của mình lúc đầu thì thấy nó bở ra đúng không, mình sẽ trộn nhẹ nhẹ vô. Đây, mình trộn vô thì nó sẽ dính lại đó. Rồi mình trộn tiếp đó, các bạn thấy nó dịu hơn rồi nè. Mình không biết thì nó có sáng hay không, nhưng bây giờ mình sẽ bỏ vô cái hũ thử nha. Trong hũ còn dính một ít bột nên mình cũng thoa đều lên nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho vô hộp nha. Cái hộp này là 4.000 một hộp nha, đáng xỉ luôn đó. Rồi dư một ít mình sẽ bỏ vào lọ thủy tinh nha, mình làm lọ Galaxy. Đây cái nắp này thì nó rất là chắc nha, có một cái miếng ấy nữa. Rồi để nắp lại như thế này. Một hộp này mình bán 15k nha. Thì cái hộp ở ngoài thôi đã 4.000 rồi.